Bộ phim Sứ mệnh truyền giáo được bình chọn vị trí số 1 trong 50 phim hàng đầu về tôn giáo. Đối với tôi, đó là bộ phim công giáo hay nhất mà tôi đã từng xem. Bộ phim chỉ dài 2 giờ đồng hồ, nhưng mang đến cho các bạn đủ hết các cung bậc cảm xúc. Từ cảm phục, ngưỡng mộ, cảm thương, tội lỗi, ân sủng và tức giận đến cùng cực, qua ngòi bút của nhà văn Robert và qua sự dẫn dắt tài tình của đạo diễn Roland. Bộ phim ra đời năm 1986 và đã giành được nhiều giải thưởng quốc tế danh giá như Cành Cọ Vàng và giải Oscar cho quay phim xuất sắc nhất. Bối cảnh lịch sử của bộ phim vào thời giữa thế kỷ 18, khi mà các nước phương Tây đang ra sức tranh giành thuộc địa, còn giáo hội Công giáo đang nỗ lực truyền bá đức tin cho các dân tộc xa xôi. Các vị thừa sai dòng tên lên vùng cao nguyên để truyền giáo cho những người thổ dân da đỏ, một vùng thuộc địa ở Nam Mỹ đang tranh chấp giữa Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha. Các chủ đồn điền muốn thâu tóm tất cả đất đai của thổ dân bất chấp lương tâm và luật pháp. Chúng tìm mọi cách để đuổi những người thổ dân da đỏ ra khỏi các giáo điểm truyền giáo, nơi mà các cha dòng tên đã tốn nhiều công sức để gây dựng. Chúng đã lợi dụng thẩm quyền của giáo hội để trục xuất các cha thừa sai một cách hợp pháp, để không còn ai ngăn cản chúng buôn bán nô lệ và cướp đất của thổ dân. Trước sự lấn lướt của thế quyền, vị hồng y đại diện giáo quyền đã nhượng bộ và để xảy ra những bi kịch đáng tiếc. Một cuộc chiến tranh đẫm máu là không thể tránh, và kết quả của nó ai cũng có thể thấy trước được. Các giáo điểm bị thiêu rụi, các linh mục đã bị giết chết chung với những người thổ dân da đỏ xấu số. Máu nhuộm thành sông, xót xa rơi lệ. Một vài cảm nhận riêng tư. Thứ nhất, ngưỡng mộ. Nhân vật chính trong phim là cha Gabriel, một linh mục thừa sai đầy đức độ và hiểu lòng người. Bộ phim được bắt đầu với cảnh vượt đèo vượt thác của cha Gabriel qua thác nước rất cao trên đỉnh núi, nơi những người thổ dân sinh sống. Ngài bắt đầu công cuộc truyền giáo của mình một cách lạ lùng, đó là với tiếng sáo nơi rừng sâu. Có lẽ đây là lần đầu tiên những người thổ dân da đỏ được nghe một âm thanh kỳ lạ, êm dịu và hay đến thế. Bởi vì họ chỉ quen nghe tiếng súng đạn của những người đi săn lùng và đe dọa mạng sống của họ, khiến họ phải khiếp sợ và chạy trốn. Còn lần này thì khác, họ nghe tiếng sáo vi vu và có cái gì đó rất gần gũi, thân quen với lòng người, với núi rừng qua tiếng sáo ấy. Họ thấy người thổi sáo không có vẻ gì đáng sợ, nên họ đã đến sát bên để nghe cái âm thanh kỳ lạ ấy. Thật tài tình, một tiếng sáo mà có thể hoán cải được cả một bộ lạc. Là một nhà truyền giáo, cha Gabriel biết rằng không dễ để tiếp cận với những người thổ dân xa lạ. Làm sao để họ nhận ra mình không như những người da trắng khác, không giết hại hay không bắt họ làm nô lệ? Làm sao để họ hiểu thiện ý của mình khi mình chưa biết ngôn ngữ của họ? Và cái chết có thể rình chờ ngay khi đặt chân lên cao nguyên. Tất cả nhiệt huyết và sợ hãi ấy được Ngài gói gọn qua tiếng sáo mà Ngài thổi với tất cả tấm lòng. Những người thổ dân đã hiểu được Ngài và đón nhận Ngài như một người anh em và như một thành viên không thể thiếu của cộng đồng. Thứ hai, cảm phục. Bên cạnh nhân vật chính, người xem không thể quên nhân vật Rodrigo, một thanh niên cao ngạo và nóng nảy. Anh ta đã giết chết em ruột của mình chỉ vì một người phụ nữ. Cũng vì điều này mà anh đã coi mình như đã chết. Tội lỗi của anh quá nặng, không ai có thể tha thứ cho anh ta được. Anh ta lại là một người có thế giá, nên cũng chẳng pháp luật nào đụng tới anh ta được. Chính điều này càng làm anh ta đau khổ và dằn vặt hơn.
Sau cú sốc nghiệt ngã ấy, anh ta gặp được cha Gabriel, người đã làm cho anh thức tỉnh và tìm được lý do để tiếp tục sống. Sống bằng cách đền tội, sống bằng cách vượt qua thách thức của chính mình. Anh sẽ phải chiến thắng chính mình bằng cách đeo một hành trang khổng lồ, vượt thác, vượt đèo để lên tới giáo điểm trên cao. Hành trang nặng nề mà anh mang theo là những bộ áo giáp, mũ chiến, gươm giáo và tất cả những gì mà trước đây anh đã sử dụng để săn lùng thổ dân. Bản tính con người anh hiếu thắng. Trước đây anh đã dùng nó vào những việc bất nghĩa, thì giờ đây anh dùng nó để chiến thắng chính mình và phục vụ chính nghĩa. Nhưng một hành trang khác có lẽ còn nặng hơn, đó là sự dằn vặt của chính lương tâm mình. Muôn ngàn khó khăn nhưng anh không bỏ cuộc, không chạy trốn. Anh đã kiên nhẫn đến lì lợm, đã can đảm phấn đấu cách phi thường để lên tới được đỉnh núi với cái hành trang khổng lồ ấy. Sau cùng, anh cũng đặt chân lên tới giáo điểm, trước mặt những người thổ dân. Anh đang chờ họ phán xét. Tuy nhiên, hình ảnh oai phong của một người săn lùng da đỏ trước đây không còn nữa. Thay vào đó là một con người lấm lem bùn đất với hành trang nặng nề được vác lên đến tận ngọn thác nước. Và chính thổ dân đã giúp anh quẳng được cái quá khứ tội lỗi lại phía sau. Phép lạ xảy ra rất bất ngờ. Tại sao họ không giết chết anh để trả thù? Tại sao họ lại cắt cho anh cái gánh nặng ấy? Tại sao họ không để anh phải tiếp tục vác? Sững sờ trước tấm lòng bao dung của họ, làm cho hòn đá đè nặng lòng anh bấy lâu bây giờ tan chảy. Anh đã khóc như chưa bao giờ được khóc. Anh đã thực sự được sống lại, thực sự được giải thoát vì được thứ tha và được yêu thương. Mọi người cùng đến ôm hôn chia sẻ hạnh phúc đó với anh. Đây chính là giây phút anh được sống lại, anh được tái sinh. Nhờ ơn Chúa biến đổi, một lái buôn nô lệ làm giàu trên sự sống của người khác, giờ trở thành một linh mục thừa sai nhiệt thành, dám chết cho sứ vụ và chết giữa đoàn chiên của mình. Thứ ba, cảm giác đau đớn. Trước sự tấn công của những người da trắng, các linh mục khác chọn cách chiến đấu chống lại sự xâm lược bất công. Còn cha Gabriel chọn đường lối đấu tranh bất bạo động. Ngài vẫn hiên ngang dâng thánh lễ cuối cùng và rước kiệu thánh thể trước sự bủa vây của súng đạn. Một đoàn người không gươm giáo, không vũ khí vẫn tiến lên trong tiếng thánh ca dịu nhẹ. Họ là hình ảnh của những con chiên bị đem đi làm thịt, những con chiên non bị đem đi xén lông, không hề mở miệng. Họ không dùng vũ khí để chiến đấu. Họ chỉ có vũ khí là lòng can đảm, là lòng tin, là lòng phó thác vào Thiên Chúa. Họ biết mình tin vào ai, mình sống cho ai và chết cho ai. Họ không bị làm nô lệ cho một quyền bính trần thế nào. Họ hiên ngang tôn thờ đấng mà họ tin. Cho dầu lúc này dường như đấng ấy đang im lặng, họ vẫn tiến lên. Súng đạn, cái chết không khuất phục được họ. Thánh thể bị đổ xuống, lại có người khác tiếp nối nâng lên, đi tiếp. Điều này cho thấy niềm tin của họ đã vững mạnh ngay cả khi vị mục tử không còn nữa. Hạt giống tin mừng đã được gieo vào lòng họ. Gặp đất tốt, nó đã trổ sinh và đơm bông kết trái. Cái chết của cha Gabriel với những người thổ dân đang khi rước kiệu mình Thánh Chúa mang hình ảnh anh dũng của một đoàn người tử đạo. Họ biết mình sẽ chết, nhưng chết trong hiên ngang, kiêu hùng. Và mặc dù các cha thừa sai không còn ai sống sót, nhưng cảnh cuối của bộ phim thật xúc động, với hình ảnh một số trẻ em thổ dân còn sống sót đang tìm kiếm những ký ức về các linh mục giữa đống đổ nát hoang tàn. Điều đó cho thấy được mầm sống của tin mừng mà các ngài đã gieo vẫn tồn tại.
Thứ 4. Cảm giác tức giận. Giữa những xung đột lợi ích của người da đỏ và da trắng, xuất hiện một nhân vật phản diện, khiến nhiều người tức giận. Đó là vị Hồng Y đại diện cho giáo quyền như một trọng tài thay mặt giáo hội để đưa ra phán quyết cuối cùng. Vị Hồng Y dù đã đến tận nơi miền truyền giáo và nhận thấy ở đây như một thiên đường giữa gian trần, nhưng Ngài vẫn ra lệnh đuổi họ ra khỏi giáo điểm một cách hết sức tàn nhẫn. Chính quyết định này của Ngài đã gây nên cuộc chiến đẫm máu. Nhiều người đã tức giận và phê phán giáo hội. Nào là giáo hội phải chịu trách nhiệm về cái chết của những người thổ dân, dù không trực tiếp nhúng tay vào tội ác, nhưng đã thỏa hiệp với tội ác. Nào là giáo hội đã phá hủy căn tính của chính mình, vân vân và vân vân. Vâng, đúng như thế. Nhưng chúng ta phải xét đến bối cảnh lịch sử của nó. Nhìn lại lịch sử của thế giới thế kỷ 18, khi mà các đế quốc lo bành trướng thế lực và vơ vét của cải từ các vùng thuộc địa, thế quyền mở rộng thuộc địa tới đâu, thì giáo hội lo việc truyền giáo cứu rỗi các linh hồn tới đó. Chính sự phụ thuộc tương hỗ này đã gây nên những hiểu lầm tai hại rằng giáo hội đã cấu kết với thực dân đế quốc. Cũng từ sự phụ thuộc này mà đôi khi giáo hội nhiều nơi phải trả cái giá rất đắt về sự lựa chọn đứng về phía những người thấp cổ bé họng, hay nhượng bộ trước các thế lực cường quyền để bảo đảm lợi ích. Tuy nhiên, đó là vấn đề của lịch sử. Chúng ta không có quyền phán xét lịch sử, mà chỉ có thể rút ra những bài học cho hiện tại. Nếu chúng ta đọc lại lịch sử của hai đế quốc hùng mạnh Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha ở những thế kỷ 16, 17, 18, có lẽ chúng ta sẽ có cái nhìn cảm thông hơn đối với giáo quyền trước những diễn biến phức tạp của lịch sử lúc bấy giờ. Chúng ta cũng đừng quên rằng giáo hội là một thực thể vô hình có Chúa Kitô làm đầu và mỗi chúng ta là chi thể. Nhưng đồng thời, xét về phương diện trần thế, thì giáo hội như một tổ chức hữu hình giữa lòng nhân loại, nên mắc sai lầm là điều khó tránh. Vấn đề là chúng ta học được gì qua những bài học lịch sử ấy? Chúng ta hành động thế nào trong thế giới hôm nay để giáo hội thực sự phản ánh khuôn mặt yêu thương của Thiên Chúa? Bộ phim được kết thúc với sự ăn năn hối hận của Đức Hồng Y khi Ngài viết bản phúc trình lên Đức Thánh Cha với thái độ sám hối chân thành. Tuy là một lời sám hối muộn màng, Ngài đã nhận ra lỗi lầm của mình. Ngài biết cái thế giới Ngài đang sống có quá nhiều bất công do chính con người tạo ra, và chính Ngài đã dự phần trong đó. Ngài cũng đã nhận ra rằng chính Ngài đang chết, trong khi các cha thừa sai, những người đã chết thì lại là những người đang sống. Bởi vì tinh thần của người chết vẫn luôn luôn tồn tại trong ký ức của những người sống.